Mến chào quý anh em thân thương đang đến với kênh Sông Nước Miệt Vườn. Cái video hôm nay là mình sẽ quay toàn cảnh từ đầu cho tới xa hoàn thành luôn, là lắp cái máy âm vô cái chiếc xuồng tưới á, để rồi lắp bơm rồi để mà mình tưới vườn á. Là cái video hôm nay mình quay tất cả hết, và trong video này mình tua nhanh nha. Còn cái âm thanh hiện tại là mình lồng tiếng vô. Đó, sau khi mà mình chia tim rồi ra đàng hoàng thì hai thanh sắt đó mình phải khoan hai cái lỗ hai bên, hai thanh sắt này phải đồng nhau nha. Đó, xong cái mình khoan, thợ bắt đầu khoan ngay cái dây cong. Đừng khoan lủng lường ha, chỉ khoan một lỗ vậy đó để cho cái đầu bù lon nó âm xuống đó thôi, cho nó đừng có cộm với cái mặt lường đó mấy anh em. Đó, khoan bốn cái lỗ đó phải đều nhau nha. Để nữa mà mình đưa hai cái thanh sắt nẹp á, hai thanh sắt đó nó cũng tầm độ dày nó cũng tầm khoảng 3 ly. Đó, 4 lỗ vậy đó, xong đó ha, hai thanh sắt đó là mình mới lồng bù lon vô. Tại vì cái xuồng tưới này nè là của mình có sẵn, lúc trước lắp trên cái xuồng tưới bằng cây, bằng gỗ á, cho nên đó cái gọng sắt này nó có sẵn rồi nè, cái dàn nền nó có sẵn, bây giờ phải làm theo. Đó, sau khi mình để hai cái thanh sắt ngay rồi ha, bắt đầu mình vô keo. Vô keo phải có sợi nha, ớt sợi rồi vô keo. Mình cũng nói thêm, đây là cái xuồng tưới mà ở bên cơ sở Đời Điệp người ta làm để cho những anh em người ta nuôi tôm á, người ta chở thức ăn cho tôm ăn á, người ta đi trong cái vuông tôm thôi. Chiếc này nó cũng dài 3,5 m á. Cái dạng mương của mình nó nhỏ quá, mình phải cắt bỏ một khoảng 6 tấc, 5-6 tấc để mà mình tưới vô tới trong đầu mương á, mình xây hướng lại được á, cho nên mình phải cắt bỏ. Sẵn trong video thì mình cũng cảm ơn cơ sở Đời Điệp ha, tặng cho mình cái chiếc về tưới vườn chơi. Chiếc này là chiếc bên đó người ta làm để bán cho những người mà nuôi tôm á. Này tặng cho mình về mình tưới vườn, cho nên mình làm nó sai cái của cơ sở người ta sản xuất ra ha. Mình dằn nếu mà như cái máy này, cái động cơ này nó có 2 xi lanh thôi, nó khoảng 688 cc, cho nên mình dằn cỡ 3 lớp sợi là được rồi. 3 lớp sợi mình dằn lên trên cái thanh sắt đó để rồi mình bắt cái dàn nền. Giống như hồi đầu video ha, là mình phải mài nha, mình mài cho thật sạch. Đó, còn đây là keo xong cái nó có nước viết đó, cái mình chế vô một tí rồi mấy anh em quậy cho đều lên. Tại vì mình quay toàn cảnh mà mình phải, nó dài lắm, video dài lắm, mình phải tua nhanh cho mấy anh em xem cho nó đỡ chán. Đó, mình sơn qua lớp keo cái mình để sợi lên. Tại vì cái dàn nền sắt có sẵn á, cho nên phải đo để khoan mấy cái lỗ mà để mình gắn hai cái cây vô á. Có hai thanh cây đó nó cũng thay cho cái thun ha, để giảm gung. Nếu mà cái dàn mà chưa có sẵn thì mình dễ làm hơn. Còn này cái dàn đã kết cấu sẵn rồi. Đó, giờ khoan xong rồi đó, đưa 4 con bù lon lên, mình chiết lên. Đó. Mấy anh em thấy không, cái dàn này cái dàn cũ mà, cho nên phải làm theo. Còn đây là cái bơm của nó nè. Đó, nhưng cái bơm này không phải là cái bơm của cái máy của mình ha, nhưng mà mình quay ở một cái bơm khác. Tại vì cái bơm mình không có mở ra, cho nên mình quay cái bơm khác cho mấy anh em biết là bên trong nó cũng giống vậy thôi. Đó, cái này cái bơm của người ta là đem lại tiệm Thái, nó thay phốt trong đó đó, thay phốt với bạc đạn. Nó có 2 phốt ha, 2 bạc đạn. Chỉ là thay phốt lại thôi chứ không có gì. Mình quay thì tại vì cái bơm ở cái chiếc của mình nó cũng giống như cái bơm này thôi, nhưng nó lớn hơn. Cái bơm này của mà bà con người ta xài cho cái máy D4 á,
Còn chiếc của mình cái máy nó gần cả chục nữa lận. Để tí xíu nữa mình quay cái chiếc của mình lại rồi mấy anh em xem cái máy. Tại vì sẵn cái có mở một cái bơm khác nè, cho nên mình quay cho mấy anh em biết được cái bơm ở trong người ta làm vậy đó. Cái đó cái phốt chặn nước á. Này cái phốt cũ, phốt chặn nước. Giờ đang thay rồi. Phốt nó nằm ở phía trong này. Này lỗ lên nước dễ nhiệt máy. Này lên nước để mình tưới nè, bơm ra. Cái ống của mình lớn hơn nha. Cái miệng hút vô tới 90, cái miệng phun ra 60. Về lắp vô cái máy tưới. Đường này hút vô nè. Đầu này động cơ nó kéo. Này phun ra. Ống này lên nước dễ nhiệt cho động cơ. Thay bạc đạn với phốt nhớt, phốt nước là vậy thôi. Đạn hư rồi. Rồi trở lại với cái chiếc của mình ha. Giờ đường để cái ống vô với cái mặt gam để tiếp xúc vô cái bẩn mà chắn nước. Vô đó mình chặn nước lại cho nó đừng có chảy vô trong cái hầm máy mình á. Giờ đang hàng. Mình bon xong cái anh đem ra ngoài anh hàng. Giờ đang dọc cái lường để cho một cái đó cho nước nó tràn vô á, dọc cái lỗ á. Cái độ hở đó để cho nó giảm gung á. Rồi đây cái ống ha. Ở cái đoạn cái bơm với cái vách lái, vách bẩn nó có cái đoạn hở đó để nữa mà mình quấn cái băng lại vậy nè, mình quấn guộc xe rồi lại. Còn đây là cái máy Iseki E269. Đó, nó được 688cc, nó tương đương cả chục ngựa. Giờ test thử nha. Sau khi mình làm xong mình đưa xuống nước thì cái bơm nó cũng còn cao hơn cái mặt nước, nhưng mà ở đây cái bơm người ta làm là mình chạy chút xíu là nó hút nước lên được đó nha. Nó hút nước lên, nếu mà cái trên lệch mực nước không có cao á, nó hút lên được. Ra cái ghe cây thì nó vững hơn cái ghe bằng composite. Có một cái là cái độ bền cái ghe cây không bằng. Ghe composite nó nhẹ, nó chao á. Mấy cái đoạn mà test thử này là mình không có tua ha, để chạy cho mấy anh em nhìn thấy cái lượng nước nó lên vậy đó. Nước nó tràn vô theo vô trong cái hầm máy theo cái lỗ ở ban đầu mà mình khoét ra đó, tràn vô rồi cái bơm nó hút, rồi nó phun lên trên bờ tưới. Này mình chạy nhẹ nhẹ nha, máy mình chạy nhẹ nhẹ nó cũng đỡ nhiên liệu.
rồi cái ngọn nước đó mình đẩy nó đi tới hoặc đi lui, đi dài dài mình tưới vậy đó, chứ không có lắp ai có người thì điều kiện người ta gần nhà người ta lắp cái dàn ống thì ngon lắm, còn mình thì hơi xa cho nên phải đi tưới vậy đó. Mấy cái bơm loại này là mình tưới mình không có sợ gông ha bèo rồi ha, vô là cái bơm nó nhai hết, nó nhai phun lên bờ luôn đó. Nhưng mà thí dụ những cái loại cỏ nào dai thì mình rút cái co ống bình minh á, rút ra mình móc ra vậy thôi, trong mấy cái cánh quạt đó. Chạy thử coi được không? Chạy thử coi. Đó, cái này là cái cano của mình đó nha mấy anh em. Nó chạy ghê không? Tốc độ ghê lắm á. Vậy chưa được, tại cột cái hai sợi dây chằng cứng quá, đó nữa sửa lại. Này chủ yếu là tứ mà. Đó, đây là toàn cảnh ha, từ lúc lắp đặt cho tới chạy thử đó mấy anh em biết rồi đó. Video thì làm xem vui thôi nha mấy anh em. Chúc mấy anh em mình buổi chiều vui vẻ ha.